Vâng, xin cảm ơn anh Trần Hải Nam đã gửi tặng sẻ 125 sao. Anh em tặng sẻ thì cứ ghi là tặng Hải ạ. Vâng, em cảm giác khó chịu lắm rồi đấy. Tháng vừa rồi chỉ tiêu là hơn 20.000 sao. Đến ngày cuối cùng mới livestream được. Thiếu có 4.000 sao nữa nhưng mà cũng không đủ. Giờ anh em cứ vào tặng sẻ nhưng mà lại ghi là tặng Hải. Cày. Đấy thì TM cậu sẻ tôi vào tặng cố anh thêm 4.000 sao nữa, anh lấy 75 đô thôi. Nhưng mà không được. Và nhưng mà thêm một voi nữa, 2 voi một bầy hiêu đầu. Không thấy quả phụ đâu cả. 3 voi, 2 bầy hiêu, chấp nhận được. Bài pan này là một bài pan bình thường. Ở đây rồi. Bài pan được nhá. Lên đời bình thường lực khỏe trong trận đấu này dành cho Sun Club. Dừng dân để có thể chờ thực kích đời. Mic bé quá, ok em sẽ có bình luận to hơn ạ. Cảm ơn anh em đã góp ý. C này thắng thì có đánh nữa không bình luận viên? Chắc chắn là đánh tiếp. Còn không biết là đánh cái gì thôi. Có thể là đánh PUBG. Thôi này cùng chuyển sang mặt máy game thủ chim sẻ khi từ đầu bây giờ nhìn bài Sun Club chán thôi. Bài sẻ cũng đã đủ đồ với bầy hiêu đầu quả phụ đôi voi dành cho người cầm xe. Câu voi về và còn bầy hiêu phụ bên ngoài nữa. Vâng, xin cảm ơn anh Đức Bùi đã gửi tặng sẻ 25 sao. Cảm ơn người rất là nhiều. Voi được đưa về dành cho game thủ chim sẻ ở trong trận đấu này. 2 con voi. Và cơ cấu nông dân để có thể khai thác chiếc BS đầu thứ hai của mình. Bài Seng đánh cung. Bên kia thì sẽ có con Egypt của Hồng Anh đánh cung. Hồng Anh là một game thủ hệ ép quân. Lên đời sẽ nếu như gặp bài được thì Hồng Anh lên đời sớm. Và ép quân rất là giạt. Sẽ phải hết sức chú ý ở trong trận đấu này. Rồi xả thịt con voi thứ hai thôi. Không cho nó quay đầu. Ok. Nhìn qua thế nhà chim sẻ nắng đang khá loằng ngoằng. Sẽ gần pan à. No 1 cầm pan ở cánh này. Vâng, đây nhà BB là đối thủ chim sẻ nhà cạnh cái móng gỗ và cánh rừng kia chỉ cần một BE thôi. Đóng BB vào đấy là hơi thừa thãi. Vâng, đây là BM và BA dành cho cái thủ chim sẻ và sẽ có chiếc BS thứ 3 để ăn gỗ trong trận đấu này. Ok. 3C vẫn đánh tiếp anh ạ. Đây là chiếc BS thứ 3 dành cho thủ chim sẻ nhà. Ở mặt BM, BB thì còn một vài cái BE nữa là kín. Đó các bạn có thể thấy khoảng cách từ cái BB và cái BE kia là một cái móng gỗ. Đóng BB vào đó nó sẽ hơi lãng xẹt. Thôi đây cũng quay trở lại mặt máy người cầm bàn thôi. Sun Club đánh chém. Đây rồi, làm tạm dần đấu 1. Thế này mà không chết dần nhỉ? Phí thế. Thôi thì không chết dần trước thì chết dần sau. Một dân đấu 1 nằm xuống. Bây giờ dò bên mình công giáp đầy đủ rồi. Bài pan đấu 1 là bài pan lưu tiêu. Còn lưu tiêu hơn cả bài pan này. Bài pan lưu tiêu lắm, dò không Omo thôi. Dò Omo thôi. Vâng, chơi vào những con nông dân đấu 1 đóng bo nhỏ và T sẽ sắp đến rồi anh đấu 1 ạ. Vâng, nhưng mà T sẽ không đi nữa. Rèn dứ nhưng không lọt vào được khu vực này để chơi nông dân của thủ đấu 1. Và quay đầu đi thôi. Quay đầu bỏ đi. Và như vậy là bắt đầu có xuất hiện những fan hâm mộ của Sơn Tùng MTP hãy trao cho anh rồi. Ôi, bây giờ hai lạng đà sang đây thì Hồng Anh toang rồi. Anh em hãy chuẩn bị xem Hồng Anh toang trong trận đấu này. Ôi, tôi tìm 30 C3 thì đau quá rồi. Vâng, tổng tỷ số đến thời điểm này sẽ là 93. Tôi tìm rồi. Rồi Hồng Anh đi rồi. Sư tử còn cắn chết cả dân nữa. Toang rồi. 2L đã quá đều dành cho Sun Club và nâng cấp bánh xe và đấu cầm pan của mình. Và sẻ này còn bo hộ bãi gỗ nữa. Ưng luôn. Và sẻ đã bị đi nhà B Anh. Tôi không xem sẻ. Tôi xem Sun Club chém cái thủ Hồng Anh. Có đây nhà của Hồng Anh. Một tơn 7 ở trong thôi thì cái thủ Hồng Anh sẽ toang luôn. Một nông dân sửa. Và tham lai của Sun Club là số là 26. Thôi tơn này thì chết thật.
Vâng, vẩy e như vẩy rau. Vẩy e như vẩy rau. Hai dân. Vâng, có cung R. Hai dân mình nghĩ là không sửa được đâu. Lạc Đà bị ngu rồi. Không lọt vào được tên này vì bị tắc Lạc Đà. Tham đai của game thủ Sun Club đang ở số là 26/32. Màn máy của game thủ ôi vâng, nâu 1 lại bớ vào đây á. Như nào? Này thì nâu 1 này. Vâng, tham đai là 27 và đồ bạn kết hợp đi đẩy sang Club nhưng có bánh xe rồi, không chết dần nào. Con dân pan là một con mà có giáp để có thể chống cả cung và cả chém. Nên những con cung R Egypt bắn không thể chết được. Xin lỗi, không phải là không thể chết mà nó sẽ rất khó chết. Và pha vậy là tốt đến từ Sun Club nhưng Lạc Đà lại không áp sát hai cung R này của đối phương. Vâng, Lạc Đà đuổi cung R Hồng Anh chạy dê kèn luôn anh em ạ. Vâng, sang bắn được hai cái bị chém chạy nhông kèn luôn. Vâng, trên 1 dần và bây giờ kể cả nâu 1 được chưa, cân đôi. Ở sau ngoài 30 C3 thì quá khó thì đội bạn. 3C đút túi và ra chờ C4. Ông Sẻ thì ngồi nhà gây dây rồi, tôi bảo tôi không xem Sẻ trận này mà. Chúng ta cùng chờ đợi đến với C đấu thứ tư. 3-0 về C rồi anh em ạ. Đỏ quá.